Chào các bạn, ở video này là tôi tổng hợp tất cả các loại bể tách mỡ dầu trên thế giới hiện nay đang sử dụng. Các bạn đang xem là ở một quốc gia khác Việt Nam, họ đang sử dụng chiếc bể tách mỡ mang phiên bản cơ bản cũng như ở thị trường Việt Nam hiện nay đang sử dụng cái bản này. Bể này được thiết kế bằng nhựa hoặc bằng inox hoặc bằng tôn hoa với hai vách ngăn thông nhau và nhiệm vụ của hai vách ngăn là ngăn cho nước không bị sóng mà thôi. Những bể này đều có nhược điểm chung là phải vệ sinh thủ công như thế này. Và không có gioăng cao su nắp chống tràn, vì vậy ta phải vệ sinh trước định kỳ, nếu không là nó sẽ tràn dầu mỡ ra ngoài rất là bẩn thỉu nhà cửa. Và đây là một quốc gia khác, họ đang sử dụng tay trần để lấy dầu mỡ thải bám cứng lâu ngày thành tảng như thế này và cho vào túi ni lông để gom lại và đưa vào thùng rác. Tất cả các bể này đều hoạt động theo nguyên lý chung là dầu mỡ nhẹ nước nổi lên trên được tách lấy ra ngoài. Tuy nhiên chúng đều có một nhược điểm là vệ sinh thủ công và không thể chống tràn được. Và đây là một quốc gia khác, họ cũng đang sử dụng một chiếc bể tách mỡ mang phiên bản khác. Ở phiên bản này nó còn bất cập hơn ở chỗ là sau mỗi 2 tuần là các bạn phải lấy dầu mỡ thải ra rồi, bằng cách là xả van xả đáy cho đến khi mặt thoáng chứa dầu mỡ của cái bể này ngang bằng với khóa xả. Thì khi ngang bằng với khóa xả, ta mở khóa để cho dầu mỡ thải cùng với nước chảy vào cái chai này, gom lại và bỏ vào thùng rác. Cái này nó có nhược điểm là nhanh phải vệ sinh, vì cứ sau mỗi 2 tuần ta phải vệ sinh, nếu không là nó đóng cứng không thể vệ sinh được. Và tiếp theo là cứ sau 1 đến 2 tháng ta lại phải tổng vệ sinh cả cái bể này một lần. Vì vậy nó rất bất cập, cho nên là không phù hợp với thị trường ở Việt Nam. Nhiều nước trên thế giới đã sử dụng cái bể tách mỡ này từ rất lâu rồi, và gần đây Việt Nam chúng ta mới biết đến. Và rất nhiều người trong số chúng ta là chưa biết đến cái thiết bị này. Thì hôm nay tôi sẽ ra một cái video này để nhằm giới thiệu cho các bạn biết thêm về thế giới xung quanh của chúng ta, họ đã sử dụng những chiếc bể tách mỡ này như thế nào. Và đây là một phiên bản bể tách mỡ của Mỹ đang sử dụng. Chiếc bể này có mặt trên thị trường khoảng 10 năm nay. Nó được thiết kế bằng chất liệu inox, bên trong là một túi ni lông đặc biệt chuyên dụng. Chiếc bể này có ưu điểm là thể tích rất lớn, nó có thể chứa tới 45 kg, vì vậy là thời gian sử dụng rất là dài mới phải vệ sinh. Ưu điểm thứ hai của nó là không bao giờ tràn, vì vậy ta không phải lo bẩn nhà bẩn cửa khi bể đầy. Ưu điểm tiếp theo của nó là rất dễ dàng vệ sinh, ta chỉ việc nhấc túi ni lông mỡ thừa này ra và bỏ vào thùng rác, tiếp tục thay vào đó một túi ni lông mới. Nhưng nó lại có nhược điểm là vì nó to cồng kềnh nên khó lắp đặt với mọi căn bếp gia đình của chúng ta. Nhược điểm thứ hai là phải sử dụng đồ chuyên dụng và những người có chuyên môn thì mới lắp đặt cái bể này được. Và nhược điểm nữa của nó là giá thành rất là đắt, vì vậy là không phù hợp với thị trường Việt Nam chúng ta. Câu hỏi đặt ra là liệu có thiết bị nào mà đáp ứng được các tiêu chí trên không? Tức là nhỏ gọn, dễ lắp đặt với mọi căn bếp. Thứ hai là không bao giờ tràn. Và thứ ba là rất dễ dàng vệ sinh, không bẩn tay trong quá trình vệ sinh. Và tiếp theo là giá thành của nó thấp không? Thì câu trả lời sẽ có ở phần cuối video này. Xin mời các bạn cùng theo dõi tiếp. Và đây là một thiết bị tách dầu mỡ tự động đang được quốc gia như Mỹ, Anh, Đức vân sử dụng. Tuy nhiên nó không được phổ biến bởi vì cái giá thành của nó là cao. Và thứ hai là nó cũng vận hành rất phức tạp. Sử dụng động cơ điện để làm quay quả lô cuốn dầu mỡ nằm trên mặt thoáng của bể này. Và khi cuốn vào quả lô thì sẽ được một thanh gạt cái dầu mỡ thải này chảy xuống máng dẫn và dẫn tới bình chứa bằng nhựa. Thì cứ sau 1-2 tuần ta lại phải đổ cái bình chứa này đi. Tuy nhiên nói là tự động nhưng ta vẫn phải vệ sinh, bởi vì tất cả những cái phần dính dầu mỡ như là quả lô, thanh gạt, máng dẫn hay phần mặt thoáng của bể chứa đều bị dính dầu mỡ, và lâu 1-2 tháng đến 3 tháng ta vẫn phải vệ sinh cái đó. Do đó là không thể tránh khỏi được việc vệ sinh. Gọi là tự động thôi nhưng vẫn không tránh khỏi việc vệ sinh. Và giá thành của nó phải tính bằng đơn vị nghìn đô, vì vậy là nó không phổ biến. Đây các bạn để ý này, tất cả những thiết bị này, những cái chi tiết này đều dính dầu mỡ hết, thì chẳng có cách nào để làm sạch nó được, vẫn phải vệ sinh nó thôi. Đây, dầu mỡ thải chứa vào bình và rót vào chai để đổ vào thùng rác. Tuy nhiên cái bình này cũng vẫn phải vệ sinh chứ, làm sao mà thoát đi đâu được. Những thiết bị tách mỡ tự động này nó có giá thành rất là cao, vì vậy là không phù hợp với thị trường ở Việt Nam chúng ta. Và đây cũng là một thiết bị tách mỡ tự động, nó cũng hoạt động theo nguyên lý chung là như vậy. Dầu mỡ thải được nổi lên trên mặt thoáng và được dẫn vào một cái máng. Nhưng ở đây là cái thiết bị này nó sẽ dùng một cái bơm và bơm cái mặt dầu mỡ nổi lên trên này lên trên và chảy ra ngoài vào bình chứa. Tuy nhiên là ta vẫn phải vệ sinh những cái gì dính đến dầu mỡ. Đây ví dụ như mặt thoáng này, như máng dẫn này, như bơm này và như bình chứa. Do đó là nó cũng vẫn phải vệ sinh một cách thủ công thôi. Gọi là tự động thôi nhưng ta vẫn phải vệ sinh. Vì vậy là
Nếu mà để tránh khỏi vệ sinh thì gần như không có thiết bị nào cả. Ấy thế mà ở Việt Nam chúng ta lại có một thiết bị đáp ứng được tiêu chí trên, đó là bể tách mỡ Smart. Nó vừa nhỏ gọn dễ lắp đặt với mọi căn bếp, thứ hai là không bao giờ tràn, và thứ ba là dễ dàng vệ sinh, bởi mỗi lần vệ sinh ta chỉ việc lấy túi ni lông mỡ thừa bỏ vào thùng rác và thay vào đó một túi ni lông đặc biệt là xong. Túi ni lông này được thiết kế một cách đặc biệt là chống tràn và có vách ngăn chắn sóng. Tuy nhiên bể này lại có nhược điểm là nếu ai đó coi thiết bị tách mỡ này như một vật trang trí thì nó không đáp ứng được tiêu chí đó. Nó chỉ đáp ứng được tiêu chí về tính năng sử dụng cũng như hiệu quả kinh tế mà thôi. Vậy bạn nào quan tâm đến sản phẩm thì xin liên hệ với tôi là số điện thoại tôi để trên màn hình hoặc phần mô tả. Tôi sẽ chuyển chiếc bể đi toàn quốc, rất vui lòng được phục vụ các bạn. Và bây giờ tôi xin phép được dừng video tại đây. Cảm ơn các bạn đã xem.